Xin chào các bạn. Hôm nay là ngày Chủ nhật thì mình cũng giới thiệu đến các bạn một thước video clip ngắn nói về cái buổi ăn sáng. Thì ăn sáng cũng là một cái chủ đề mà chúng ta thấy là nói mãi cũng không hết, đúng không ạ? Tại vì cuộc sống chúng ta là hàng ngày là phải ăn sáng để đi làm. Thì hôm nay là đụng chạm cái buổi Chủ nhật thì gia đình con cái đều được nghỉ ngơi cả, thì gia đình mình không tổ chức ra ăn ngoài mà tổ chức ăn sáng tại nhà. Thì cái bữa mà ăn sáng hôm nay mình giới thiệu đến các bạn là cái món bò kho. Đấy, cái món bò kho thì cái món này nghe cũng lạ, tại vì những người ngoài Bắc chẳng hạn như cái vùng của mình ấy là chẳng nghe thấy từ bò kho bao giờ cả. Vậy thì hôm nay mình sẽ làm một thước video ngắn để giới thiệu đến các bạn cái món này. Thì đây là cái nguyên liệu mà làm nên cái món bò kho để lát nữa mọi người trong gia đình, trong đó có Khang DT Vlog là cùng ăn. Thì báo cáo các bạn là muốn có cái nguyên liệu này thì bà xã mình phải dậy sớm đi tập thể dục một chút rồi chạy về là đi ra ngoài đi chợ. Thì giới thiệu các bạn là đây là nó phải có cái khoai tây và có cà rốt. Đấy, khoai tây chúng ta gọt vỏ sạch sẽ đi, phải không ạ? Và cái thứ hai chúng ta có cà rốt. Đấy. Thế thì gia đình mình cũng ít người thôi, có 3 người thôi, thì mình cứ mua 1 kg bún. Đấy, 1 kg bún ăn nó thoải mái, phải không ạ? Về thịt bò thì chúng ta thấy là gì, đã gọi là cái món bò kho thì cái nguyên liệu chủ đạo thì phải là thịt bò. Thì thịt bò là mình mua dao động từ khoảng với 3 người thì chúng ta sẽ mua từ 5 lạng đến 1 kg, đúng không ạ? Nhưng ở đây bà xã mình mua 1 kg luôn, ăn cho nó thoải mái. Ngoài ra chúng ta còn có những cái rau sống như giá này, rồi những cái rau mà sống phù đạo vào, và xả này. Đấy, xả này, rồi tỏi này, rồi hành này. Thì hành ở đây là rất ngon các bạn. Hành thì chúng ta biết là nhập từ đảo Lý Sơn. Đấy, đảo Lý Sơn trồng ra những cái củ hành mà ăn cái vị nó rất là ngon các bạn, thơm ngon. Đấy. Và cái vùng của mình thì như trước nói rồi thì nhập chủ yếu là cái hành tỏi ở Lý Sơn. Đấy. Thì ngoài ra còn có muối ớt. Đấy. Thế còn nguyên liệu thì gồm có cái nước ướp này, thì nước ướp bò kho này thì phải mua ở ngoài chợ, thì bà xã mình mua về đây. Đấy, phải có cái nước ướp này thì nó mới ngon đấy các bạn. Đấy. Thế ngoài ra còn có hành băm nhỏ và có bột ngọt, một chút muối để chúng ta đưa vào đây để chúng ta ướp này. Đấy, chúng ta đưa vào đây chúng ta ướp này. Đó, đây gồm có bột ngọt, muối, rồi là đó, để chúng ta đưa vào đây. Đấy, để chúng ta ướp. Thì trước khi nấu cái món bò kho này thì chúng ta phải ướp cái này trước. Đó, vừa phải các bạn, đặc biệt cái lượng muối này, bột ngọt này thì ở trong đây gọi là bột ngọt, ngoài Bắc gọi là mì chính các bạn, là chúng ta phải cho một cái lượng vừa đủ. Đấy, không được cho mặn quá hoặc là nhạt quá. Rồi chúng ta đưa cái đưa cái nước này vào, chúng ta rải đều. Đấy, rải đều. Đấy, chúng ta rải đều. Đấy, chúng ta rải đều. Đấy. Thì nếu mà mưa vừa phải thì chúng ta cho tất. Ở đây mình sẽ cho tất. Đấy. Đấy, cho tất, đúng không ạ? Sau khi mình cho xong rồi thì bắt đầu là mình sẽ ướp nó, thì bằng cách là mình trộn lên, mình sẽ trộn đều lên. Đấy. Thì nó ra một cái vị rất là màu rất là đẹp các bạn. Đấy. Đấy. Thì cái nguyên liệu này là bò kho là phải nguyên liệu chính phải là thịt bò rồi các bạn. Thì các bạn biết là thịt bò nó dao động từ cái loại thịt bò ngon nó dao động từ 200 đến 260. Thì đây bà xã mình mua là cái loại thịt bò 250 1 kg. Về nấu cho cả gia đình ăn thoải mái trong cái ngày Chủ nhật này. Đó. Thế thì vấn đề là sau khi mình đã có ướp gia vị rồi thì ướp thời gian bao nhiêu? Thì chúng ta ướp khoảng 30 phút. Đấy, khoảng 30 phút. 30 phút thì để cho nó thấm. Rồi bắt đầu là chúng ta chờ. Đấy. Mình vừa giới thiệu một số cái nguyên liệu cho cái buổi ăn sáng, mà món ăn nam ở đây là hôm nay là món bò kho. Đây là một món ăn ưa thích ở trong này,
Và báo cáo các bạn là gì, đối với ở quán ấy, các quán nó bán dọc đường ấy, nó còn đắt hơn cả phở đấy các bạn. Cái món này nó ăn ngon và nó mắc hơn cả mình ăn một tô phở đấy. Chứ không phải là lúc nào chúng ta cũng được ăn đâu nhá. Thì nó mắc là mắc như thế nào, nó nằm trong khoảng 45.000, 40.000 trở xuống một tô. Và cái món này ăn rất là ngon các bạn. Thì mình công tác ở trong này thì thỉnh thoảng mình cũng được ăn món này đấy. Nếu mà thích nữa thì mất công nữa là bảo bà xã đi chợ về làm, thì cũng lâu lắm rồi gia đình không ăn cái món này, thì mình cũng bảo là thôi bà xã đi dậy sớm mua món bò kho này, hôm nay chủ nhật mình làm cải thiện một bữa đó, tiện thể rồi mình làm thước video lên gửi lên các bạn, để các bạn trong Nam ngoài Bắc thì các bạn hiểu được là cái món bò kho nó là cái gì đấy. Bò kho không có nghĩa là mang thịt bò chúng ta kho như kho thịt, không phải, mà thực ra đây là món cũng là cái món ăn đường phố rất là ngon đấy các bạn. Ngon. Và mình vừa nói rồi, cái đơn giá của nó còn mắc hơn cả phở đấy các bạn đấy. Đây thì chúng ta tiếp tục để nấu cái món phở này, xin lỗi, nấu cái món bò kho này đến cùng để được một tô một tô để chúng ta ăn. Và lát nữa Khang DT Vlog lại quay lại giới thiệu với các bạn tiếp. Thế nhé các bạn. Như vậy là báo cáo với các bạn là sau một hồi là bà xã mình đưa vào bếp để chế biến. Và đến bây giờ Khang DT Vlog đã được một bữa ăn và chúng ta dọn ra thì như thế này. Thì vừa rồi nhà mình có 3 người cho nên là mình sẽ có ba cái tô. Và lúc nãy mình đang nói là hôm nay buổi sáng thì gia đình mình ăn cái món bò kho, thì mình ăn là chúng ta dùng đũa và dùng muỗng, mà cái muỗng này ngoài Bắc thì gọi là cái thìa đó các bạn đó. Thì món ăn ở đây là gồm có ăn cùng với bún hoặc là ăn cùng với bánh mì. Thì báo cáo các bạn là trong miền Nam này thì đối với món bò kho thì người ta ăn thường kèm với bánh mì thì nó thích nhiều hơn. Nhưng mà mình thì cái quan điểm là mình lại thích bún, bởi vì bún nó mềm. Nhưng mà ăn bánh mì cũng được. Đấy, thì có hai thứ, nhà mình mua hai thứ luôn, cả bánh mì và bò kho. Thì khi ăn bánh mì thì bánh mì chúng ta sẽ nhúng vào cái tô bò kho này để chúng ta ăn. Đấy, thì các bạn biết ở đây đây là cái món bò kho mà chúng ta đã được nấu này đấy, vâng ạ, cà rốt này, rồi khoai tây này, rồi thịt bò này, rồi các gia vị chúng ta cho vào đấy. Nhìn cái tô nó rất là nhiều chất các bạn, tô nó rất là nhiều chất. Sau đây mình sẽ ăn và mời các bạn cùng ăn với gia đình mình. Xin mời. Đó, rất là ngon. Thì đối với nước chấm ở đây ấy, thì chúng ta thấy là chúng ta vắt chanh vào cái muối ớt, và chúng ta có cái đĩa để chúng ta đựng những cái mà nó dư thừa. Ở trong quá trình ăn thì mỗi người chúng ta sẽ dùng một cái khăn lau mồm, rồi lau tay đấy. Thì giới thiệu các bạn như thế. Thì chúng ta ăn kết hợp với rau sống, đĩa rau sống. Còn cái tô này thì chúng ta vừa đơm từ lồi ra đấy, đúng không ạ? Đó, để chúng ta ăn. Rồi, xin mời các bạn. Rồi, bò kho này chấm với muối ớt này, đó. Ngon lắm các bạn, ngon hơn phở rất là nhiều, cho nên cái giá cả họ bán cũng cao hơn. Tốt hơn hết là món bò kho này mà làm được ở trong nhà, làm được ở gia đình thì quá tuyệt vời, vừa rẻ vừa ngon, chứ ở ăn ở ngoài mắc lắm các bạn. Các bạn thấy không, cái tô của mình to ngang như cái tô của Trung Quốc đấy các bạn. Đó, cứ phải ăn to nói lớn đấy. Nhìn cái tô nó to thì nó cũng mát mắt các bạn. Nào, xin mời.
ngon lắm các bạn. Đấy. Ăn bánh mì thì chúng ta thấy cái tô là gì, là nó như là tô phở nó có nước thì chúng ta sẽ chấm vào đây, nó cái nước chấm này nó quyện với bánh mì, nó làm cho chúng ta ăn rất là ngon. Đấy, đúng không? Đó. Ừ. Trong quá trình ăn thì ta có khăn lau, chúng ta lau mồm. Đó. Rồi chúng ta có thể là cho giá vào, cho giá thì rau sống vào cho ít ít thôi, cho nhiều nó mất đi cái hương vị đặc biệt, cái hương vị đậm đà, cho nên nó sẽ làm nhạt đi, cho nên là ta cũng cho ít thôi. Đó. Ta cũng vặt một số cái rau sống ta bỏ vào, ta trộn đêm, đúng không ạ? Đấy, y như kiểu mình ăn phở đấy, nhưng mà cũng ít thôi. Nếu mà cho nhiều quá thì nó cũng gây lên, nó làm cho mất cái chất đậm đà của tô bún bò kho. Đấy. Mời các bạn. Để cái sả này nấu xong rồi ta bỏ ra đây, không ăn được. Thì chúng ta biết rồi, thì thịt bò nó phải đắt hơn thịt heo, bởi vì cái hàm lượng chất đạm của thịt bò nó nhiều hơn thịt heo. Mà ăn thịt bò thì nó cũng dễ ăn, nó cũng không có ngán lắm. Chúng ta ăn thịt heo nhiều ngán liền, nhưng mà ăn thịt bò thì ăn được nhiều hơn, đó. Thì đó là cách ăn chấm bánh mì là như vậy. Về vấn đề tinh bột này có bún và bánh mì, thì chúng ta sẽ múc bò kho vào một cái tô như tô của mình hoặc nhỏ hơn chút nữa, chỉ có bò, xong đó sẽ gắp bún vào hoặc là chấm bánh mì. Đó, rất là ngon các bạn. Làm cái món bò kho này có các bạn là nó mất công tí. Làm cho bà xã là có việc mà phải có chăm chỉ. Năm nay thì mình vừa nói là nó mất công mà, nào thì phải mua nguyên liệu chế biến, mua nhiều thứ về nhà chuẩn bị sẵn rồi mới nấu được, rồi phải lêm chờ 30 phút sau mới nấu được, nó mới ngon. Trong cái món bò kho thì nó bao gồm có cả khoai tây, bò, rồi cà rốt, rất là ngon mà các bạn. Như vậy thì bữa ăn sáng của chúng ta thấy là gì, hàng ngày diễn ra. Nói chung là ngày nào cũng phải lên, cũng phải là ăn cái ăn sáng. Thì vấn đề ăn sáng là chúng ta cũng lên đổi bữa đi, lúc thì chúng ta ăn món này, lúc thì chúng ta ăn món kia để đỡ nhàm chán. Có những cái thì chúng ta phải tính toán, ngon, bổ, nhiều chất, đủ cái hàm lượng calo ta đi làm nhưng mà lại rẻ. Đấy. Thì đối với gia đình nhiều ấy, đối với gia đình đông con, tức là có nhiều người ấy các bạn, thì buổi sáng lên mua về nấu đồ ăn sáng cho cả nhà ăn thì nó sẽ kinh tế hơn, tiết kiệm được nhiều tiền hơn. Cứ ra ngoài thì cũng ăn sáng nhưng mà được cái này mất cái kia thì cái giá cả mình ví dụ nó sẽ mắc hơn. Thì đợt trước mình cũng đã nói qua cho các bạn rồi. Thì cái món bò kho này thì ở quê mình, lúc đấy mình nói là quê mình không có, quê mình không có món bò kho. Nói bò kho người ta không biết bò kho là cái gì cả. Chỉ có bún bò thì có thể nói bún bò thì nghe ta hiểu được. Rồi trên đây mình giới thiệu với các bạn cái bữa sáng của gia đình mình ngày hôm nay. Đấy. Đó là cái món bò kho.
Ngoài ra khi ta ăn xong thì ta có thể tráng miệng bằng trái cây, có thể là chuối, có thể là bằng cam, hoặc có thể là bằng cái loại trái cây khác như là thanh long vân vân, thì rất là tốt. Đó, gia đình mình hôm nay là ăn tráng miệng là bằng cam. Thì cam bây giờ cũng rẻ lắm các bạn. Cái loại cam ngon bình thường từ 40 đến 50 ngàn một ký, rất là rẻ các bạn. Thế thì mình mua trái cây về mình ăn tráng miệng, hoặc là để thích thì mình mở tủ mình ăn. Nó vừa ngon vừa bổ vừa rẻ, vừa trái cây mà để trong tủ ấy nó lạnh ăn rất là sướng. Thì ăn tráng miệng bằng trái cây. Thì cũng qua đây thì mình cũng nhắn nhủ đến các bạn rằng là nếu có điều kiện thì gia đình các bạn cũng nên đi chợ về nấu bò kho cho cả gia đình ăn, trên cơ sở đã xem những cái thước video của nhà mình giới thiệu, hoặc là xem YouTube để có thể có những cái cách nấu ngon để phục vụ gia đình. Đồng thời là cũng mong các bạn là quan tâm đến kênh Khang DT Vlog, đăng ký kênh, xem video để ủng hộ kênh của mình phát triển. Thì hôm nay mình nói chuyện với các bạn tới đây thôi. Thì hẹn gặp các bạn ở các video lần sau. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye bye.